Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nhắc đến Tết là phải có mứt, mà nhắc đến mứt là không thể thiếu được mứt dừa. Năm ngoái mình đã chia sẻ cách làm mứt dừa, các bạn có thể xem thêm nha. Hôm nay mình lại chia sẻ thêm cách làm mứt dừa ngũ sắc. Những màu sắc tươi tắn sẽ đem lại may mắn cho cả năm. Bạn nào thích nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo của mình nhé. Điểm mứt dừa đầy màu sắc đi các bạn ơi. Ngũ sắc đủ đầy, sợi dừa phủ đầy phấn trắng, dẻo dai khi ăn, có vị ngọt thanh tự nhiên, hơi giòn sần sật trong miệng rất thích. Nào cùng vào bếp làm với mình nha. Để làm mứt dừa các bạn chọn trái dừa rám hoặc là dừa non đều được. Nếu mà chọn dừa non á, chọn trái có phần cùm dừa, có độ cứng cũng vừa phải, không nên quá non, sẽ khó làm mứt được. Khi sên xong dừa sẽ khó khô và dễ chảy nước. Phần cùm dừa này mình cũng mua và nhờ người bán lấy ra cho mình luôn rồi nè. Phần vỏ lụa vàng bên ngoài cơm á, các bạn bào bỏ đi nhé. Sau đó đem rửa lại sạch và dùng dao bào để bào dừa thành sợi như thế này nè. Các bạn cũng có thể dùng dao để cắt thành sợi nếu mà nó khó bào quá. Lưu ý là dừa non á, các bạn cắt hơi dày một chút để khi sên mứt không bị gãy nha. Trước khi bào thì chuẩn bị một thau nước sạch, vắt vào nửa trái chanh. Bào dừa đến đâu thì mình thả ngay vào thau nước để dừa được trắng nhé. Đây là phần dừa mình đã cắt thành sợi như thế này nè. Bây giờ mình đem đi rửa thật sạch để cho dừa bớt đi phần dầu dừa nhé. Chuẩn bị một nồi nước sôi nè và cho dừa vào trụng khoảng 1 đến 2 phút để dừa sạch đi chất dầu trong dừa. Đối với dừa non này thì chất dầu trong dừa cũng ít lắm nên không cần phải trụng lâu nha các bạn. Sau khi mà trụng xong mình cho dừa vào một cái rổ để cho thật ráo nước. Và nhớ cân lại xem thành phẩm của dừa sau khi đã sơ chế là bao nhiêu để tính được lượng đường cho phù hợp nhé. Mình ướp dừa theo tỷ lệ là 2:1. Cứ 1 kg dừa thì mình ướp khoảng 500 g đường. Các bạn có thể cho 600 g đường cũng được, nên sử dụng đường cát trắng nha các bạn. Hôm nay mình làm 5 màu nên sẽ chia dừa này ra thành 5 phần bằng nhau, mỗi phần là 200 g dừa. Màu xanh lá dứa các bạn xay lá dứa, vắt lấy nước để lắng và lấy phần nước lắng đậm bên dưới. Màu vàng thì mình dùng màu của trái kỳ tử hay còn gọi là quả dành dành. Chỉ cần ngâm vào nước ấm khoảng 2-3 trái sẽ cho nước có màu vàng tươi rất đẹp. Màu vàng này rất bền với nhiệt, dù sên cũng không làm bị nhạt màu. Khi lên mứt sẽ rất là đẹp. Các bạn nhớ đập dập trước khi ngâm và lượt lại cho sạch cặn nhé. Màu xanh hoa đậu biếc thì mình ngâm khoảng 30 cái hoa khô vào nước sôi trong 5 phút. Sau đó gạn bỏ đi phần hoa. Màu này chỉ cần ngâm một chút xíu là nó ra hết màu thôi các bạn. Màu đỏ thanh long thì mình sử dụng 1/4 trái thanh long đỏ, gạn lấy nước và bỏ đi phần bọt ở trên mặt. Phần bọt này bị nhớt nên mình sẽ bỏ đi nhé. Mỗi màu mình sẽ cho khoảng 3 đến 4 muỗng canh. Sau khi ướp màu xong thì mình cho đường vào ướp cùng. Với mỗi 200 g dừa mình sẽ ướp từ 100 đến 120 g đường. Vì dừa non sẽ hút nước đường nhiều hơn nên mình sẽ dùng nhiều đường hơn một chút. Trộn đều cho dừa ngấm đều màu trước nha. Nhìn màu đẹp quá các bạn ơi. Đặc biệt là màu của trái kỳ tử và màu của hoa đậu biếc mình rất là thích. Màu rất là tươi và không bị đổi màu khi sên. Hoa đậu biếc còn dùng để làm trà uống thường xuyên mỗi ngày, giúp lưu thông máu huyết, trị mất ngủ và nhiều bệnh khác, rất là tốt cho sức khỏe đó. Bọc ráp kín và để trong từ 6 đến 8 giờ. Khi thấy dừa ngấm đường, sợi dừa trong lại là được. Lưu ý là đối với màu của trái thanh long hoặc những loại trái cây khác, các bạn nên ướp khoảng 4 giờ và sên ngay nhé. Tránh ngâm lâu quá trái cây sẽ bị lên men chua, ảnh hưởng đến màu sắc và chất lượng của mứt. Bây giờ mình sẽ sên mứt nha. Mình dùng một chiếc chảo dày sẽ giúp giữ được độ nóng lâu và đều nhiệt hơn. Khi sên sẽ dễ hơn và dừa sẽ không bị vàng. Cho dừa vào chảo nè. Mở lửa lớn cho nước đường sôi lên.
Sau đó hạ lửa vừa và đảo đều tay cho nước đường bay hơi. Khi thấy nước đường cạn dần, các bạn giảm lửa nhỏ và sên từ từ nhé. Khi đảo thấy nặng tay, nước đường cạn hết thì giảm lửa thật nhỏ. Lúc này nếu thích bạn có thể cho thêm mùi vani vào và đảo nhanh tay hơn cho tới khi thấy đường kết tinh bong lên bám đầy hết các sợi dừa là được. Tắt bếp và tiếp tục đảo dừa trên bếp cho đến khi nguội hẳn để dừa được hong khô hoàn toàn trên chảo. Với màu trắng sữa tươi, khi nước đường cạn bớt, các bạn cho sữa tươi vào sên cùng và đảo đều mức sên tương tự cho đến khi đường kết tinh nhé. Đổ ra khay đựng và phơi nắng cho dừa khô hẳn. Thành phẩm mứt dừa của mình đây. Màu xanh lá dứa, màu vàng kỳ tử, màu đỏ thanh long, màu trắng sữa tươi và màu xanh của hoa đậu biếc. Các bạn nhìn có đẹp không nè? Các sợi mứt đều màu và phủ đầy phấn trắng của đường kết tinh, thật đẹp mắt. Mứt có mùi thơm nhẹ của vani, rất hấp dẫn. Mình sẽ ăn thử nhé. Mời các bạn. Sợi dừa dẻo dẻo, dai, có độ ngọt thanh vừa phải. Khi nhai giòn sần sật thật vui miệng. Tết có đĩa mứt dừa đầy màu sắc tự nhiên như thế này thì thích lắm. Để bảo quản, các bạn cho vào hũ kính để ở nhiệt độ phòng trong 2 tuần. Nếu mà bảo quản lâu hơn, các bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh, bảo quản được hơn 1 tháng đó các bạn. Chúc các bạn thành công với món mứt dừa ngũ sắc này nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Hãy bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để tiện việc theo dõi những video mới của mình nha. Cảm ơn mọi người đã luôn đồng hành và ủng hộ kênh của Ba Bình Dương. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.